vui lòng vẫn ngồi yên tại chỗ với dây an toàn được cài chặt cho đến khi máy bay dừng lại hẳn và đèn tín hiệu cài dây an toàn được tắt đi. Quý khách cẩn thận khi mở ngăn hành lý phía trên và đừng quên gì trước khi rời khỏi máy bay. Thay mặt cho hãng hàng không Vietjet, chúng tôi rất hân hạnh được phục vụ quý khách và mong rằng sẽ được đón tiếp quý khách trên những chuyến bay tới. Nếu quý khách cần sự trợ giúp